chiến thắng trước Liverpool cứu vãn số phận của huấn luyện viên Amorim. Man United đánh bại Liverpool 2-1 để chấm dứt chuỗi 9 năm không thắng tại Anfield trên mọi mặt trận, đồng thời 3 điểm này giúp huấn luyện viên Ruben Amorim tạm thoát khỏi áp lực bị sa thải. Chiến thắng ngày 19 tháng 10 mang ý nghĩa sống còn với huấn luyện viên Amorim, người từng cho rằng Man United hiện tại có lẽ là đội tệ nhất lịch sử câu lạc bộ. Đội bóng đã thể hiện tinh thần thép, mặc dù bị gỡ hòa ở phút 78, nhưng đã kịp tái lập thế dẫn bàn nhờ cú đánh đầu của Harry Maguire. Cựu đội trưởng Roy Keane và Maguire cảnh báo rằng đội không nên quá phấn khích mà cần coi đây là bàn đạp. Huấn luyện viên Amorim thừa nhận cần thêm thành công để chứng minh giá trị của mình. Trận đấu tiếp theo với Brighton vào ngày 25 tháng 10 sẽ là thử thách lớn, bởi một thất bại có thể khơi dậy tin đồn về chiếc ghế huấn luyện viên của ông.